Chân Thành xin kính chào bà con. Chân Thành rất là vui mừng gặp bà con trong ngày lễ kỷ yên. Chân Thành xin chúc cho quý vị luôn luôn được nhiều sức khỏe, luôn luôn an khang thịnh vượng và thật nhiều hạnh phúc. Bài hát đầu tiên thì Chân Thành sẽ gửi đến quý vị. Xin cảm ơn. Chân Thành xin cảm ơn bà con rất là nhiều. Chân Thành rất là xúc động nhận từ tay bà con lên tới tận sân khấu tặng cho Chân Thành những hiện kim rất là quý giá. Đây là phần thưởng tinh thần lớn nhất của nghệ sĩ chúng tôi. Đúng rồi em, của ít lòng nhiều. Trời ơi, nó quan trọng hơn cách xe của anh đó em ơi. Ai còn nữa không? Làm tiếp tục đi. Quan trọng dữ lắm đó nghe. Rồi, tranh thủ. Xin lỗi bà con cho Chân Thành tranh thủ chụp hình. Gián đoạn chút xíu nha. Từ từ. Dùng xong chưa? Xong rồi hả? Ừ. Hú hồn. Và... đáp lại lòng thương mến quý vị các chị các bạn một lần nữa thì các bạn yêu cầu Chân Thành hát trên sân khấu này rất là nhiều vì các bạn đã xem qua trên mạng ca khúc được mang tên Người Tình Không Đến. Xin mời quý vị các chị và các bạn cùng thưởng thức. Bây giờ ở đây cho tới sáng luôn rồi. Không hát cũng được nữa, ở đây chơi cũng vui nữa. Ở đây nó vui quá trời vui luôn hả. Cảm ơn bà con rất là nhiều lắm nha. Chân Thành rất là muốn hát nữa nhưng vì chương trình của chúng ta còn rất là dài. Thanh thấy các bạn đồng nghiệp bên trong còn nhiều lắm. Hả? Bây giờ hồi nãy vào đây thì gặp các bạn yêu cầu Chân Thành hát rất là nhiều. Nếu mà Chân Thành hát nữa là hát nhạc theo yêu cầu rồi đó. Còn một bài nữa mà các bạn đang chờ đợi, tính nhường sân khấu lại cho các bạn đồng nghiệp. Mà thôi, nếu mà quý vị yêu cầu thì Chân Thành sẽ ở lại hát bài hát mà các bạn đang chờ đợi nha. Đó là bài Vó Ngựa Trên Đồi Cỏ Non. Xin mời quý vị các chị và cùng thưởng thức. Bà con ơi, trời ơi, công nhận ở Củ Chi vui quá trời vui. Và trước đền đời của chú Sáu thấy nó ấm áp dễ sợ luôn. Hồi nãy cho Thanh chào chú Sáu một cái. Chú Sáu cho lọc quá trời lọc. Còn lọc không? Còn nữa phải không? Bà con vui không? Vui thì vỗ tay lên nghe khí thế nha. Hey! Tạm biệt bà con nha, hẹn gặp lại nha. Trước khi rời khỏi sân khấu hùng cách. Cú chó, chơi luôn.